parce que c'est toujours un plaisir pour moi de venir, et Monsieur Leroy qui m'avait bien sûr emmené dans cette aventure initialement. Donc c'est la troisième fois que je viens avec plaisir vous présenter un petit cours de digestif. Là ce sera sur le foie et les voies biliaires en oncologie. Il ne faut pas hésiter à me couper si vous avez des questions pendant le topo. Xin cảm ơn tất cả mọi người đã có mặt ngày hôm nay, và đặc biệt xin cảm ơn giáo sư Lê Hoa đã tạo cơ hội để cho chúng tôi có được gặp mặt ngày hôm nay. Và đây là buổi lần thứ 3 tôi đến Hà Nội và lại được gặp các bạn để trình bày trong một cái topic về chẩn đoán nhanh bệnh lý đường tiêu hóa. Alors là, comme Madame Roy, j'ai mis quelques photos. C'est pas la cathédrale, c'est la place principale de Strasbourg, et avec au moment de Noël où il y a le grand sapin. Et de l'autre côté, ah non, c'est pas ça. Le pointeur, c'est où? C'est ça? C'est ça? Ah voilà. Et là, c'est notre hôpital, le nouvel hôpital civil. Và trước khi trình bày thì tôi xin giới thiệu một chút về cái thành phố Strasbourg. Thì như các bạn đã thấy ở đây thì là cái thành phố này nổi tiếng nhất trên toàn châu Âu bởi vì cái hội chợ Noel. Cái hội chợ Noel ở đây là cái hội chợ hàng năm và là hội chợ nổi tiếng nhất trên châu Âu, bởi vì cái cây thông của cái quảng trường chính này nó cao bằng cái tòa nhà 5 tầng xung quanh. Và cái nơi làm việc của chúng tôi là cái bệnh viện Civil. Bây giờ hiện tại nó gọi là New Fellow Hospital Civil. Đây là nơi ngày trước nó là bệnh viện Civil, bây giờ tập đi và được xây lại. Alors maintenant, on va rentrer dans le vif du sujet. L'objectif de ce topo, c'est de vous montrer quelle imagerie il faut faire, l'intérêt de chaque imagerie, vous parler un peu de technique bien sûr, et du compte-rendu que le radiologue doit vous donner. Mục tiêu của bài trình bày hôm nay chúng tôi gồm có 3 phần. Phần thứ nhất là chúng ta sẽ nói về các cái phương pháp chẩn đoán hình ảnh, tức là chúng ta sẽ dùng phương pháp nào và để làm gì. Cái thứ hai đó là về kỹ thuật thực hiện chúng ta như thế nào. Và cái phần thứ ba quan trọng nhất tức là vai trò của các nhà điện quang ra làm sao trong cái việc thể hiện kết quả để cho những cái nhà ngoại khoa có thể hiểu được. On va parler surtout de deux pathologies, ça va être le carcinome hépatocellulaire et le cholangiocarcinome, c'est une erreur de Baer sur le cancer de la vésicule biliaire. J'en parlerai un petit peu, mais pas beaucoup. Et le reste, je passerai très rapidement. Đối với cả bệnh lý u của gan và đường mật ấy, thì hôm nay tôi sẽ trình bày tập trung vào chủ yếu đối với gan sẽ là bệnh lý ung thư gan, ung thư biểu mô tế bào gan nguyên phát. Về đường mật thì tôi sẽ trình bày chủ yếu về bệnh lý ung thư biểu mô đường mật và một số các loại ung thư khác. Donc tout d'abord le carcinome hépatocellulaire. Phần đầu tiên là về ung thư biểu mô tế bào gan, và từ đây chúng tôi sẽ gọi là từ CHC hoặc HCC. Je vais rapidement passer sur les généralités que vous devez connaître. Le terrain, bien sûr, c'est souvent des gens qui ont une hépatopathie chronique, la cirrhose. La gravité, le terrain, ça je vais passer rapidement. Et évidemment, il faut discuter ces dossiers en RCP en fonction des multiples facteurs pour préciser la thérapeutique qui sera engagée. Nói qua một chút về thì là đây là cái bệnh lý hay gặp ở trên những các bệnh nhân mà có bệnh lý gan mãn tính, và đặc biệt là các bệnh nhân xơ gan. Và cái mức độ nặng của bệnh lý này nó phụ thuộc vào rất nhiều yếu tố, như là các cái bệnh lý kèm theo, hoặc là bệnh nhân có tan một tĩnh mạch cửa. Và để cái chiến lược điều trị được đưa ra thì chúng ta sẽ phải tính đến tất cả những các yếu tố trên, đồng thời là chúng ta phải có hội chẩn của các đa chuyên khoa. Le suivi des patients à risque consiste en fait en une échographie et un dosage de l'alpha-photoprotéine chez tout patient porteur d'une cirrhose tous les 6 mois. Ceci pour un diagnostic rapide et une prise en charge efficace. Và cái chiến lược đối với cả theo dõi bệnh nhân xơ gan thì chúng ta sẽ thực hiện siêu âm cộng với cả xét nghiệm alpha FP trên tất cả các bệnh nhân xơ gan cứ 6 tháng một lần. Donc le patient à risque, évidemment, c'est le patient porteur de cirrhose. Và các bệnh nhân mà có yếu tố nguy cơ, tức là bệnh nhân mà đã được chẩn đoán là xơ gan. Je vous rappelle rapidement les critères de Barcelone. Donc ça a l'air un peu, ça n'a pas l'air engageant comme tableau, mais c'est assez facile finalement. Il faut séparer en 2 cas, donc les nodules inférieurs à 1 cm, inférieur égal à 1 cm et supérieur à 1 cm. Pour inférieur à 1 cm, c'est un contrôle. S'il augmente de taille, il rentre dans la deuxième catégorie. S'il est stable, on continue
le dépistage classique. Si en revanche il augmente ou qu'il est supérieur à 1 cm, il faudra faire un scanner ou une IRM 4 phases. Tu veux traduire déjà peut-être? Đối với cả về phân loại thì chúng tôi dựa theo cái bảng phân loại của Barcelona. Đây là cái bảng phân loại tương đối đơn giản và dễ nhớ. Thì chúng ta sẽ chia làm hai cái nốt, một cái nốt là nhỏ hơn 1 cm và nốt trên 1 cm. Đối với những nốt nhỏ 1 cm thông thường thì chúng ta sẽ làm siêu âm định kỳ 3 tháng 1 và chúng ta sẽ theo dõi bệnh nhân trong vòng từ 1 năm rưỡi cho tới 2 năm. Và nếu mà nó không thay đổi thì chúng ta sẽ kiểm tra định kỳ. Đối với cả những cái nốt mà trên 1 cm thì chúng ta sẽ phải chụp cắt lớp hoặc cổng từ và đủ các cái thì, tức là gồm 4 thì, không tiêm thuốc thì động mạch sớm, động mạch muộn, tĩnh mạch rồi thì muộn vân vân. Và chúng ta sẽ dựa vào động học để chúng ta phân định xem đây là cái tổn thương gì. Sur le scanner ou l'IRM, donc sur l'un des deux examens, si vous avez l'hypervascularisation artérielle et le washout, autant portable ou tardif, ceci suffit sur un foie de cirrhose à affirmer le diagnostic de CHC. Si en revanche on ne l'a pas sur un des deux examens, on va faire le deuxième. Si on l'a sur le deuxième examen, c'est la même chose. Si on ne l'a pas, donc là j'en suis là, si on ne l'a pas, on passe à la biopsie. Và đây là chúng ta nhắc lại là những cái nốt này là nốt trên nền xơ gan. Và khi mà chúng ta chụp mà chúng ta thấy rằng là những cái nốt này nó có hai cái dấu hiệu. Một trong hai dấu hiệu, tức là thứ nhất là tăng dinh mạch thì động mạch, tức là ngấm thuốc thì động mạch, và thải thuốc sớm thì tĩnh mạch, hoặc thì muộn. Nếu có thì chúng ta sẽ đưa ra chẩn đoán luôn là đây là HCC. Còn trong trường hợp mà nó không có đủ tiêu chí trên thì chúng ta sẽ có thể chụp. Ví dụ trước là chúng ta chụp cắt lớp thì bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang chụp cổng từ. Và nếu mà cổng từ khẳng định được thì chúng ta sẽ kết luận. Còn nếu mà cổng từ mà cũng không khẳng định được thì trong điều này chúng ta sẽ phải chỉ định sinh thiết. Alors là j'ai simplifié ce tableau en disant qu'il y a 3 cas. Le premier cas, soit le nodule est supérieur à ou égal à 1 cm avec un wash-in et un wash-out en scanner ou en IRM, c'est un CHC, mais toujours, pardon, hein, ça c'est très important, c'est que sur foie de cirrhose, hein, ça ne fonctionne que sur foie de cirrhose, le diagnostic non invasif. Donc le nodule avec wash-in et wash-out, c'est un CHC. Le deuxième cas, si c'est inférieur à 1 cm, on fait une surveillance à 3 mois. Et le troisième cas, c'est ni 1 ni 2, donc on fait une biopsie. Và mặc dù là cái bảng phân loại của Barcelona là tương đối dễ rồi, nhưng mà tôi đưa cho các bạn một cái hình minh họa còn dễ nhớ hơn nữa. Tuy nhiên là cái minh họa này chỉ áp dụng cho đối với bệnh nhân bị xơ gan. Thứ nhất là nó có 3 tình huống xảy ra. Thứ nhất là bệnh nhân mà có một cái nốt trên nền xơ gan. Khi mà chụp chúng ta thấy hình ảnh ngấm thuốc vào thì động mạch, kèm theo thải thuốc thì tĩnh mạch hoặc thì muộn, đồng nghĩa với việc bệnh nhân này là ung thư gan. Trường hợp thứ hai là đối với những bệnh nhân mà có nốt trên nền bệnh nhân xơ gan và dưới 1 cm thì chúng ta sẽ theo dõi cứ 3 tháng một lần. Trường hợp thứ ba xảy ra là nếu mà bệnh nhân không rơi vào hai trường hợp trên thì chúng ta đi sinh thiết. S'il y a cette même cinétique typique sur un foie qui n'est pas étiqueté cirrhotique, il faut aller à la biopsie, ça il faut leur dire. C'est-à-dire si là où il y a le wash-in et le wash-out que ça fait vraiment CHC, si la cirrhose n'est pas étiquetée, on ne peut pas dire CHC sur une simple imagerie, il faudra piquer. Tuy nhiên là trong trường hợp mà bệnh nhân mà cái tiền sử xơ gan lại không rõ ràng mà chúng ta lại có các yếu tố như là ngấm thuốc thì động mạch hoặc là thải thuốc chẳng hạn, thì trong trường hợp này chúng ta vẫn phải sinh thiết, bởi vì là cái tiền sử xơ gan là không rõ, chúng ta không thể khai thác được. Alors, pour les techniques, l'échographie, elle sert qu'à la détection sur un foie de cirrhose. Elle n'apporte pas de signe typique, elle va montrer une lésion nodulaire. Et surtout, elle ne permet pas de faire un bilan préthérapeutique complet. Thứ nhất là về kỹ thuật, phần thứ hai chúng ta trình bày là về kỹ thuật. Thì kỹ thuật thì đối với cả siêu âm thì chúng ta sẽ sử dụng cái biện pháp này như là một biện pháp để phát hiện thôi, chứ nó không phải là cái mà để có thể đưa vào cái chương trình mà chúng ta cái chiến lược điều trị. Chúng ta chỉ có thể dùng siêu âm để phát hiện các cái nốt ở trong mô gan. L'échographie de contraste, elle n'est plus dans les examens diagnostiques non invasifs, mais elle peut apporter des éléments en faveur, qui vont aller dans le sens du CHC. Elle montre souvent l'hypervascularisation du nodule, mais souvent le washout n'est pas présent. Và đối với cả cái thứ hai nữa là siêu âm cản âm. Siêu âm cản âm không bao giờ được sử dụng trong việc chẩn đoán, và nó chỉ sử dụng trong việc tức là chẩn đoán ban đầu ấy thì không bao giờ được dùng, và chúng ta sẽ sử dụng khi những trường hợp chúng ta nghi ngờ các tổn thương và đặc biệt là CHC thì chúng ta sẽ tìm thấy cái hình ảnh là ngấm thuốc mạnh thì sớm đã có hình thải thuốc. Tuy nhiên là đặc trưng của siêu âm cản âm là chúng ta sẽ sử dụng đối với những cái
bệnh nhân mà không có xơ gan. Donc là, vous connaissez tous, hein, c'est une surveillance sur foie de cirrhose, on trouve un nodule, il va falloir faire une imagerie en coupe. Đây là một cái trường hợp điển hình chúng ta thấy rằng là sau khi theo dõi là chúng ta nhìn thấy một cái nốt giảm âm và nó tăng kích thước theo thời gian. Là, il y en avait deux. Le scanner, maintenant, c'est évidemment très important dans le bilan préthérapeutique notamment. Donc ça va servir à la détection, peut-être un peu moins que l'IRM pour le diagnostic, vous verrez pourquoi. La technique, il faut faire normalement 4 phases. Un sans injection, un temps artériel. Le temps artériel, il faut le faire à 35 secondes, pas un temps artériel au Bluestrack, il faudra dire à vos radiologues. Et un temps portable et un temps tardif. Pardon, je veux juste finir. Et on pourra faire à partir de ces différents temps des reconstructions artérielles et veineuses. Et surtout, ça nous permettra de faire une acquisition sur le thorax en phase portable. On l'a fait en phase portable pour la détection éventuellement de lésions secondaires. Và trường hợp thứ hai là chúng ta sử dụng cắt lớp để chẩn đoán. Thì cắt lớp nó có vai trò rất tốt trong những trường hợp để phát hiện các cái tổn thương khối. Tuy nhiên là cái độ nhạy độ đặc hiệu của cắt lớp thì dưới so với đỏ đồng từ. Về cái kỹ thuật để chụp cắt lớp thì chúng ta sẽ sử dụng 4 trình chụp. Thứ nhất là chụp không tiêm, trình động mạch. Đối với trình động mạch chúng ta phải nhớ là động mạch trong trường này là 35 giây. Và thì tĩnh mạch thì nó rơi vào khoảng 70 giây và chụp thì muộn. Và khi mà chụp thì tĩnh mạch thì chúng ta sẽ nên chụp luôn từ phổi, tức là TAP, chụp toàn bộ từ phổi xuống hết tiểu khung để đánh giá xem là có cái tổn thương nốt hoặc khối nào khác hay không. Pour l'IRM, ce sera un meilleur examen pour le diagnostic en raison de son meilleur contraste. La technique, bon, mais c'est les séquences habituelles, hein, le T1, le T2. Mais il faudra faire un T1 en phase et en opposition de phase pour voir s'il y a un contenu graisseux intracellulaire qui est classique dans les CHC. Une diffusion qui ne sert pas forcément au diagnostic mais qui peut donner des arguments. Et évidemment les séquences injectées qui là sont fondamentales pour le diagnostic non invasif. Tiếp theo là cổng từ có cái ưu thế về độ nhạy và độ đặc hiệu tuyệt đối trong trường và chẩn đoán và đưa ra cái phân loại đối với óc bù gì. Thì khi mà chụp cổng từ thì kỹ thuật chúng ta bắt buộc phải có trụ xung T1 là đối với trụ xung T1 thì đặc biệt nhấn mạnh trụ xung in phase hoặc out phase, bởi vì chúng ta biết rằng đối với những cái u gan CHC thường thì nó có tổ chứa mỡ ở bên trong và do đó chúng ta có thể phát hiện được là nó có chứa mỡ hay không. Và thứ hai nữa là cái chuỗi xung diffusion là cái chuỗi xung thực sự thật ra thì không phải là nhạy lắm nhưng mà nó là cái chuỗi xung mà nên có để chúng ta sẽ phân định được một số các trường hợp, bởi vì đôi khi CHC nó sẽ không có hạn chế khuếch tán trên diffusion. Và đặc biệt đối với ở T1 có thêm thuốc thì chúng ta sẽ phải chụp giống như là các lớp, chúng ta sẽ phải chụp đủ 4 thì. Donc les deux critères diagnostiques non invasifs sur foie de cirrhose d'un nodule suspect, c'est pas un ou l'autre, c'est les deux ensemble. Et donc il faut absolument qu'il y ait cette hypervascularisation qu'on appelle le wash-in et le lavage autant portal ou tardif qu'on appelle le wash-out. Mais ce n'est valable que pour les foies de cirrhose. Và một cái slide để nhấn mạnh nữa là đối với cả những cái tổn thương xuất hiện trên nền gan xơ khi mà chụp cắt lớp của cổng từ, nếu chúng ta chỉ nhìn thấy một trong hai dấu hiệu sau đã đủ để chẩn đoán là CHC, gồm thứ nhất là ngấm thuốc thì động mạch thì sớm, và thứ hai nữa là thải thuốc sớm thì tĩnh mạch hoặc thì muộn. Chỉ cần một trong hai dấu hiệu này khi chụp cắt lớp của cổng từ trên nền gan xơ chúng ta có thể khẳng định luôn đây là một cái tổn thương có tính chất của HCC. Alors comment on explique cette hypervascularisation artérielle? En fait, on considère que c'est un continuum. Donc, on commence par un nodule de régénération qui va devenir nodule dysplasique de bas grade, puis nodule dysplasique de haut grade, puis nodule avec petit CHC, puis avec un CHC qui grossit et qui va devenir complet. Et il y a cette néovascularisation artérielle qui explique pourquoi elle est hypervascularisée, alors que normalement, tous ces nodules sont vascularisés au temps portal. Và cái schema này sẽ giới thiệu là tại sao chúng ta có hình ảnh ngấm thuốc của cái thủy động mạch. Thì đầu tiên thông thường những cái khối u gan có tính chất HCC nó sẽ xuất phát từ những cái nốt tân tạo trong mô gan.
những cái nốt tân tạo này nó sẽ xuất hiện những cái tế bào ung thư ở bên trong, và khi mà tế bào ung thư ở bên trong nó xuất hiện thì đầu tiên nó sẽ phát triển ở cái trung tâm của nó, kèm theo cái hiện tượng tăng sinh các mạch tân tạo xung quanh. Và khi mà những cái khối HCC mà trên 2 cm chúng ta sẽ nhìn thấy rất nhiều các mạch tân tạo nuôi những khối u, và do đó chúng ta sẽ thấy hình ảnh và khối u nó tăng sinh mạch. Donc là, je vous montre un exemple qu'il ne faut pas faire parce qu'on n'avait pas fait un temps artériel, on avait fait un temps artériel trop précoce au bolus tracking. Donc vous voyez quand même, en serrant les fenêtres, on voit qu'il y avait un nodule qui prenait le contraste au temps artériel, qui se lavait au temps portal. Excusez-moi, je ne vois pas très bien, ça doit être par là. Mais en fait, c'est pas très franc, la résolution de contraste est mauvaise et en plus la technique n'était pas très adaptée. En revanche, cette technique, elle nous a permis de faire un bilan exhaustif de tous les vaisseaux et de montrer qu'il y a une vascularisation modale, hépatique, et vous pouvez aussi reconstruire au temps portal tout le système porte. Đây là một cái hình minh họa của cái việc mà trình trục của chúng ta không chuẩn. Thì ở đây chúng ta có cái trình không thuốc này, thì động mạch và thì tĩnh mạch. Tuy nhiên ở cái thì động mạch trong trường này là chúng ta lại sử dụng bolus tracking, và do đó chúng ta thấy một cái hình ảnh ngấm thuốc, tức là trong trường này là cái động mạch nó rơi vào khoảng 25 giây, tức là quá sớm. Do đó chúng ta thấy cái hình ảnh ở đây có một hình ảnh ngấm thuốc nhưng mà nó không rõ ràng, và do đó ở trong trường này tuy nhiên có một hình ảnh nó thải thuốc ở đây. Tuy nhiên khi mà chụp động mạch ở thì sớm ấy, cái ưu điểm của chúng ta là chúng ta có thể dựng được toàn bộ hình ảnh các cái cây mạch máu. Điều này chúng ta có một cái chiến lược để khi mà chúng ta có chỉ định can thiệp và cái dựng hình của cái tĩnh mạch để xem rằng là có hình ảnh máu huyết khối của tĩnh mạch không. Và do đó thì hiện nay là chúng tôi sử dụng hai thì, đó là thì động mạch sớm là 25 giây và thì động mạch muộn là 35 giây. Là, c'était un deuxième cas avec un gros nodule, enfin une masse hépatique hétérogène, avec des prises de contraste qui sont des petites fistules intralésionnelles. Il n'y avait pas de lavage d'ailleurs, puisque c'est des petites fistules qui se créent dans la tumeur. Alors ça survenait évidemment sur un foie de cirrhose, donc c'était une cirrhose avérée alcoolique. Et quand on a fait le bilan préthérapeutique complet, bien sûr, puisqu'on inclut le thorax, on se retrouve avec ça. Donc on voit qu'il y a une lésion tumorale dans le lobe supérieur droit, qui est très suspecte de tumeur primitive, et en effet la biopsie était positive. Donc il est très important de faire la totalité, de ne pas s'arrêter à l'abdomen et de faire un thorax. C'est souvent un terrain éthylotabagique, donc on peut trouver deux types de tumeurs. Tiếp theo là một cái trường hợp thứ hai là chúng ta thấy một cái khối giảm tỉ trọng trên một cái nền xơ gan, và khi mà chụp thịt động mạch chúng ta thấy rằng là có những cái hình ảnh ngấm thuốc ở thịt động mạch. Đây là những cái hình ảnh cái shunt thông động tĩnh mạch nằm ở trong khối, và trong trường hợp này thì chúng ta rất dễ đưa ra chẩn đoán một cái HCC trên một cái nền xơ gan. Tuy nhiên khi mà chúng ta chụp cái phổi của bệnh nhân, tức là ở cái thịt tĩnh mạch chúng ta phổi, đây đã trói một cái nốt ở vùng phía trên của phổi phải, và bệnh nhân này sau đấy đã được sinh thiết. Thì khi mà sinh thiết thì lại là da này, là đây trong trường hợp này là bệnh nhân là ung thư phổi, di căn gan. Và do đó chúng ta đặc biệt phải nhấn mạnh những trường hợp mà bệnh nhân mà nghiện thuốc lá ấy, thì cái chuyện mà chúng ta thấy một cái tổn thương nào đó ở gan thì bắt buộc phải chụp toàn bộ cái phổi là điều bắt buộc. Alors il faut pas oublier que les CHC typiques, bien sûr, c'est bien, mais quand on est souvent confronté aux CHC atypiques, donc on ne peut pas conclure seulement sur l'imagerie, c'est classique, les CHC hypovasculaires ou l'absence de washout. Il faut savoir que plus le CHC est bien différencié, moins le lavage est présent, et plus le CHC est petit, moins il est hypervascularisé. Et il ne faut pas oublier non plus que sur un foie de cirrhose, les autres tumeurs sont possibles, que ce soit malignes ou bénignes, et notamment les cholangiocarcinomes sont plus fréquents sur un foie de cirrhose. Les métastases peuvent apparaître, même si on les voit peut-être moins. Et les lésions bénignes, évidemment, apparaissent sur n'importe quel foie. Tuy nhiên chúng ta phải nhớ rằng là đối với cả một bệnh nhân là sơ gan ấy, thì các cái tổn thương u gan thì nó không bao giờ nó điển hình như chúng ta hay gặp, mà nhiều khi chúng ta lại gặp các cái tình huống là nó có thể không ngấm thuốc thì động mạch, hoặc là không có dấu hiệu thải thuốc. Thì khi mà đối với những trường hợp mà HCC mà cái thể Việt hóa thì thông thường thì nó lại không có cái dấu hiệu là dấu hiệu thải thuốc thì tĩnh mạch, hoặc là với những trường hợp mà HCC mà lại kích thước nhỏ ấy, thì thường thì chúng ta lại không thấy hình ảnh ngấm thuốc ở thì động mạch, và trong trường hợp này thì nó đưa ra rất nhiều những khó khăn. Và bên cạnh đó thì chúng ta phải hiểu rằng là
các khối u gan thì nó có rất nhiều, và đặc biệt là khối u đường mật, và khối u đường mật là một trong khối u hay gặp nhất. Và bên cạnh đó thì chúng ta có thể gặp những cái trường hợp là di căn gan, và không hiếm các trường hợp chúng ta có thể gặp một cái tổn thương lành tính xuất hiện trên một cái nền gan xơ, như là những cái ô máu hoặc là những cái HDF gặp trên nền của gan xơ. Alors ici c'est un exemple, là vous voyez qu'il y a une lésion bon, mais en front hypersignal T2 assez bien limitée, qu'elle est dans l'hyposignal T1, puisque c'est une IRM, hein, excusez-moi, et elle est hypervasculaire. Alors qu'est-ce que c'est cette hypervascularisation? On voit qu'au temps plus tardif, donc, finalement, elle prend contraste et elle s'homogénéise. Ce qui est important ici, c'est de voir que la prise de contraste, c'est la même couleur que l'aorte, à chaque fois, sur tous les temps d'injection. Et ça, c'est tout à fait typique. Il n'y a pas de doute diagnostique, bien sûr, c'est un angiome. Mais ça peut survenir sur un foie d'hépatopathie chronique. Đây là một cái hình ảnh, một cái u máu điển hình trên một cái nền gan lành. Chúng ta thấy là một tổn thương có bờ tròn tên rõ trên T1 và T2 tăng tín hiệu và T1 giảm tín hiệu. Sau khi tiêm thuốc, chúng ta nhìn thấy ngấm thuốc ở ngoại vi đi vào trung tâm ở các thì, và điều chúng ta để ý là cái ngấm thuốc của nó, là cái tín hiệu ngấm thuốc của nó tương ứng với cái tín hiệu của cái động mạch chủ. Và cho nó thấy cả các cái thì nó tín hiệu ngấm thuốc nó giống nhau. Và đây là một cái hình ảnh một cái u máu điển hình. Tuy nhiên là trên một cái nền sơ gan chúng ta cũng có thể gặp những cái tổn thương u máu như thế này. Deuxième exemple, là on a une masse hépatique qu'on ne voit pas très bien sur la séquence T2. Une fois. Ici, donc en T1, on la voit un petit peu mieux, et on voit qu'après après injection, c'est toujours une masse hypervasculaire, qu'elle ne se lave pas, elle est plutôt en isosignal par rapport au reste du foie, et elle vient vite en isosignal, et on a ces espèces de cicatrices ici. Et là, c'est pareil, c'est typique d'hyperplasie nodulaire et focale, qui peut aussi exister évidemment sur un foie de cirrhose. Đây là một cái trường hợp mà tăng sản đường nốt khu trú trên một cái nền mà gan có vẻ dấu hiệu của sơ, thì chúng ta thấy một cái khối mà gần như là đồng tín hiệu trên T2, giảm nhẹ tín hiệu trên T1, và sau tiêm chúng ta thấy cái khối này nó ngấm thuốc rất là mạnh. Tuy nhiên là cái thì tĩnh mạch của nó lại không có hề thải thuốc sớm thì tĩnh mạch. Tuy nhiên là cái thì muộn chúng ta nhìn thấy có một cái hình ảnh giải ngấm thuốc ở cái thì muộn. Và trong trường hợp đây là một cái điển hình của một cái tăng sản đường nốt khu trú HNS mà có ngấm thuốc của giải xơ ở trung tâm thì muộn. Donc là, je vous ai mis quelques signes évocateurs de CHC et des signes évocateurs de bénignité. Je ne vais pas tous les détailler, bien sûr, je vous mettrai quelques exemples qui peuvent nous orienter dans le diagnostic quand le CHC n'est pas typique, par exemple, et qui peuvent apparaître en cas de CHC typique. Alors, il faut savoir qu'un nodule qui diminue de taille, ça c'est vraiment en faveur de la bénignité, qui est stable, c'est en faveur de la bénignité, qui se rehausse comme l'aorte, ça va plutôt évoquer un angiome. Tout ça, c'est des critères de bénignité. Ce qui va plutôt nous orienter vers le CHC, s'il y a d'autres signes, bien sûr, c'est la diffusion, parfois qui est positive, l'hypersignal T2 qui n'est pas prompt mais modéré, la présence d'une capsule, un nodule dans le nodule, un contenu graisseux intracellulaire, et des fistules intralésionnelles comme je montrais, et bien sûr l'augmentation de diamètre. Trên đây là cái hình ảnh tổng hợp của các cái phân định đâu là một tổn thương u lành tính và một tổn thương u của có tính chất của HCC. Thì đối với các tổn thương lành tính thì thông thường chúng ta sẽ thấy nó sẽ nhỏ đi hoặc là nó không thay đổi kích thước sau khi chúng ta theo dõi nó trong vòng khoảng 2 năm. Đồng thời khi mà tiêm thuốc thì chúng ta thấy rằng cái tín hiệu ngấm thuốc của nó tương ứng với các cái động mạch, tức là ở các thỉ và có tín hiệu giống nhau. Trong khi đó đối với CHC thì chúng ta có thấy rằng là thường nó sẽ tăng nhẹ tín hiệu trên T2, có hạn chế khuếch tán trên diffusion, và đồng thời nó có một cái vỏ tương đối rõ, và chúng ta có thể thấy được các cái tính chất khác của HCC như là bên trong nó có thể chứa mỡ hoặc là chứa sắt, hoặc là nó có thể là chảy máu ở trong u, hay là có thể tăng kích thước theo thời gian. Alors là, c'est pour vous montrer un premier exemple avec ce nodule. Je ne vois pas très bien, excusez-moi, ce nodule en hypersignal T2 modéré, donc qui est ici en hyposignal T1 sur cette IRM, qui prend le contraste, mais pas de façon franche, mais qui prend quand même le contraste auto-artériel. Et là, on retrouve, il n'y a pas de lavage, comme vous pouvez le constater. Donc, qu'est-ce qu'on fait dans ce cas-là? On est confronté à un cas pas typique, parce qu'on a un washing et pas de washout, donc on doit aller à la biopsie. Il s'agissait d'un CHC bien différencié.
Trong trường này chúng ta thấy một cái tổn thương mà trên nền ban sơ có tăng khí độ T1 giảm khí độ T2, thì động mạch thì do nó nhỏ nhưng mà nó vẫn có cái hình ảnh ấm thuốc thì động mạch. Tuy nhiên thì tĩnh mạch thì nó lại không có hình ảnh thải thuốc sớm thì tĩnh mạch, và trong trường này nó không đủ các tiêu chí. Do đó thì trong trường này bệnh nhân đã được sinh thiết, và khi sinh thiết ra thì đây là một cái trường hợp tổn thương ung thư biểu mô tế bào gan và có biệt hóa. Ici, vous voyez un nodule en hypersignal diffusion, c'est une diffusion, c'était le même patient que tout à l'heure. Il faut savoir donc que même si la diffusion est positive, comme il n'y avait pas de cinétique, classique, enfin de cinétique typique, pardon, on doit aller à la biopsie. Il faut savoir que la diffusion, quand elle est présente, c'est suspect, mais elle peut ne pas être présente, et dans ces cas-là, ça ne veut rien dire. Để nói về cái giá trị của chuỗi xung diffusion thì chúng ta có thể thấy rằng là thông thường thì các cái bệnh nhân mà có HCC thì nó sẽ có giới hạn khuếch tán trên diffusion. Tuy nhiên không phải là bệnh nhân nào HCC thì nó cũng có giới hạn khuếch tán, và đó là điều chúng ta cần phải nhận định. Tức là có những trường hợp mà ung thư gan mà thể biệt hóa ấy, thì là cái chuỗi xung diffusion nó lại có thể không có hạn chế, và do đó chúng ta những trường hợp này chúng ta đừng có tin cậy vào chuỗi xung diffusion, và trường hợp này chúng ta sẽ phải chỉ định sinh thiết cho bệnh nhân. Là vous avez un exemple avec un nodule, un nodule assez volumineux qui est plutôt hétérogène. Donc ici une séquence en phase et ici en opposition de phase. Donc vous voyez que la partie postérieure du nodule ici présente une chute de signal sur l'opposition de phase. Donc ça signe un contenu graisseux intracellulaire. Le contexte c'était celui d'une cirrhose biliaire primitive. Et ça veut juste dire qu'il y a một cái dấu hiệu khác để gợi ý rằng đây là một cái ung thư tế bào gan là dựa vào cái tính chất mỡ ở bên trong tổn thương. Đây là một cái khối rất là lớn trên một cái nền xơ gan, và khi mà ở chuỗi xung in phase có hình ảnh ở phần phía sau của u nó hình ảnh hơi tăng tín hiệu một chút, và nó hình ảnh suy giảm tín hiệu ở chuỗi xung out phase, có nghĩa rằng là trong trường hợp này là cái phần này là cái phần mỡ, và trên một cái bệnh nhân mà cái có tổn thương u chứa mỡ trên nền xơ gan, vậy thì bệnh nhân này là xơ gan mập, và do đó chúng ta có thể đưa ra được là đây là cái tổn thương có tính chất của HCC. Ce même patient, vous voyez que on a le T2 ici où l'hypersignal est très modéré. En revanche, la diffusion, vous voyez que la partie non graisseuse, elle est franchement en hypersignal diffusion. Sur la prise de contraste, ça prenait le contraste, mais finalement de façon assez petit pic, hein, il n'y a pas de washing évident. Il semble y avoir un washout. En revanche, ce qui existait également sur un autre plan de coupe, c'était cette petite thrombospore segmentaire, vraisemblablement tumorale. Trong trường hợp này vẫn cùng bệnh nhân đấy thì trên cái chuỗi xung diffusion chúng ta thấy rằng là có cái hạn chế khuếch tán chỉ ở cái phần trước của u mà thôi, mà cái phần mỡ thì không có hạn chế khuếch tán, nó chỉ có tăng nhẹ trên T2, và bệnh nhân này sau khi tiêm thì cái thì động mạch nó có ấm thuốc nhưng nó lại không điển hình, chúng ta chỉ nhìn thấy cái vỏ nó ấm thuốc thôi, và trên cái thì tĩnh mạch chúng ta thấy rằng có hình ảnh thải thuốc sớm thì tĩnh mạch rất là rõ, và ở trên cái lớp cắt khác của cái thì tĩnh mạch chúng ta thấy rằng là có một cái hình ảnh giảm tín hiệu, đây là cái hình ảnh của huyết khối của tĩnh mạch, và do đó trong đây là một cái hình ảnh điển hình của một cái HCC, và nó lại không dầu mạch. Je vais vous montrer d'autres cas. Donc un patient de 73 ans qui avait une hémochromatose avec une cirrhose. Donc on se retrouvait... Pardon, tu veux peut-être traduire? Je sais pas. Chúng ta sẽ tiếp theo một cái ca khác là bệnh nhân 73 tuổi. Bệnh nhân này có một cái xơ gan và có cái lắng đọng sắt nhiều trong cái gan. Dans le segment 5, on avait un nodule ici en hypodense, pardon, de façon spontanée, qui prenait contraste avec un lavage. Hein, il n'y avait pas trop de doute. Donc, comme vous aviez les 3 temps, vous pouvez faire des reconstructions vasculaires. On voyait juste qu'il y avait, peu importe, une variante anatomique de type artère hépatique droite. Et donc ici, c'était un CHC typique. C'était en 2013. Donc on fait le bilan pré-op, un nodule unique. Ce patient a été traité. Tiếp theo là một trường hợp khác, trường hợp này thì khá là điển hình. Trên đây các lớp chúng ta thấy là giảm tỉ trọng tự nhiên, nhóm thuốc thì thuốc mạch thì động mạch, thải thuốc thì tĩnh mạch, và trên các cái hình ảnh dựng hình chúng ta thấy là các cái tĩnh mạch trưởng trong huyết khối và có cái biến thể giải phẫu ở mạch gan. Trường hợp này trên các lớp chúng ta có thể điển hình để nói là đây là một cái hình ảnh HCC điển hình, và bệnh nhân này đã được lên kế hoạch phẫu thuật vào tháng 7 2013.
Et donc il a été traité par segmentectomie. Et en 2014, lors d'un contrôle échographique, on y trouve un nodule hypoéchogène à côté de la loge de segmentectomie. Một năm sau thì chúng ta kiểm tra lại trên siêu âm thì lại thấy một cái nốt khác nằm ngay cạnh cái vị trí phẫu thuật, bởi vì bệnh nhân vừa rồi là chỉ có một nốt đơn độc nằm ở phía sát bao gan và bệnh nhân đấy gọi là chỉ có cắt tùy gan ở khu trú ở vị trí khối u mà thôi. Tuy nhiên là sau một năm xuất hiện một cái nốt khác ngay cạnh đấy. Ça c'est son scanner. On voit que on note une petite hypervascularisation, un petit lavage. Rien n'a été fait en juin 2014, je ne sais pas pourquoi. Mais il se trouve qu'en septembre 2014, le nodule, bien évidemment, il augmente. Vous voyez bien que la cicatrice là, de segmentectomie est ici, donc le nodule est postérieur. Và trong trường này sau đấy chúng ta thấy rằng là cái nốt đấy nó nằm ngay cạnh cái vị trí phẫu thuật của gan và có ngấm thuốc thì động mạch, đồng thời thải thuốc, và rõ ràng trường này là một khu tái phát. Le deuxième cas, c'est toujours un patient éthylique, 77 ans. Un scanner, donc sans injection, nodule hypodense qui prend le contraste au temps artériel. Un petit lavage de certaines portions, ça c'était en juillet 2008. Bệnh nhân này có trên cái nốt đấy có một cái hình ảnh giảm tỉ trọng tự nhiên, ngấm thuốc thì động mạch và có thải thuốc thì tĩnh mạch. Và cái này là 2008, nên một cái hình ảnh cũng tương đối điển hình. En octobre 2008, il a une IRM, qui est typique, hein, un nodule en hypersignal T2 qui prend le contraste avec un petit lavage. Và bệnh nhân được chụp cộng từ thì chúng ta thấy một hình ảnh điển hình, nghĩa là tăng tín hiệu nhẹ trên T2, ngấm thuốc thì động mạch, khó thải thuốc thì tĩnh mạch. Và trong trường này chúng ta chẩn đoán là một cái bệnh nhân có HCC ở thảo thân vị 8 và bệnh nhân này đã điều trị bằng đốt sóng cao tần. Donc ce patient bénéficie d'une radiofréquence. Et en juin 2010, d'autres nodules apparaissent qui sont typiques, hein, cinétique typique, hypervascularisation et un lavage, donc deux nodules. 2 năm sau thì bệnh nhân xuất hiện hai cái tổn thương khác, một cái ở vùng vòng gan, một cái ở vùng hạt phân ly 6. Hai cái tổn thương này đều có tính chất ngấm thuốc tương tự của một cái HCC, và đây là hai cái nốt mới sau khi bệnh nhân đã được điều trị đốt sóng cao tần của nốt. Qui ont été également traités par radiofréquence. Et là, vous avez la cicatrice de radiofréquence qui est bien limitée au contenu hétérogène, c'est toujours le cas. Mais autour de cette cicatrice, vous avez des petits nodules. Donc ça, c'est le T1 in phase et en opposition phase. Et ici, les séquences injectées, enfin, sans injection artérielle et veineuse. Et vous voyez que ces petits, deux d'entre eux, deux des petits nodules, donc d'une part il y en a un qui était graisseux, il y en a deux qui étaient graisseux, et deux d'entre eux présentent une hypervascularisation typique avec un washout. Và bệnh nhân này sau khi đấy lại được điều trị vào đốt sóng cao tần tiếp hai cái nốt vừa rồi. Sau khi đấy thì được theo dõi vào tháng 2014, chụp lại thì chúng ta thấy rằng cái tổn thương do đốt sóng cao tần gây ra là hình tròn như này. Tuy nhiên chúng ta nhìn thấy ở ngoại vi của nó có một cái nốt, và cái nốt này nó có cái suy giảm trên cái trụ xương alpha, vậy thì có nghĩa là đây là tổn thương chứa mỡ. Và đồng thời sau khi tiêm thuốc thì chúng ta thấy rằng là 2 trong số 3 cái nốt này là ngấm thuốc thủy tĩnh mạch và có dấu hiệu thải thuốc sớm. Trong trường này là một cái tổn thương tái phát trên nền của bệnh nhân đã được đốt HCC bằng sóng cao tần. Donc il s'agissait d'une récidive sur le pourtour de la cicatrice avec deux nouveaux nodules de CHC de contenu graisseux. En 2015, toujours ce patient, c'est 7 ans après, encore un nodule qui apparaît ici, typique. Il s'agissait encore d'une récidive de CHC qui a été encore traitée par une radiofréquence. Và tiếp theo 2015 thì bệnh nhân này lại xuất hiện một cái tổn thương tương tự ở gan trái và lại được điều trị tiếp tục bằng sóng cao tần. Je vais finir sur ce cas qui est toujours une cirrhose éthylique. Et lors du contrôle classique, en échographie, on découvre une masse. Donc tout de suite est faite une IRM. Tiếp theo là bệnh nhân già và có hiện diện được theo dõi định kỳ, thì theo dõi bằng siêu âm chúng ta phát hiện ra một cái khối ở gan và bệnh nhân được chỉ định chụp cộng từ. Sur cette IRM, vous voyez un foie d'hépatopathie chronique sévère, tout d'abord avec l'acide, hein, bien sûr, et une volumineuse masse, ici, dont les contours sont mal délimités, donc en T2, hein, hétérogène, un hypersignal en diffusion,
Et ici, j'ai mis que le temps artériel et le temps veineux, mais vous voyez bien qu'il y a une hypervascularisation nette avec un washout. Và trường này cũng tương đối điển hình là nó có tăng nhẹ tín hiệu trên T2 và có giảm huyết tán đến diffusion, ngấm thuốc mạnh thì động mạch và có thải thuốc và một phần u thì tĩnh mạch. Et surtout qu'il y avait d'autres nodules à côté qui présentaient la même cinétique. Tuy nhiên chúng ta nếu mà để ý chúng ta thấy rằng thứ nhất là có vài ba nốt nó cũng có hình ảnh ngấm thuốc tương tự của cái khối lớn như này. Et donc c'était un CHC multifocal. Mais ce qu'on a vu sur le reste de l'IRM, c'est que là, ici, vous avez la branche portale droite. Et vous voyez au temps artériel qu'elle est hypervascularisée. Au temps veineux, elle est hypovascularisée. Donc il s'agit d'un thrombus tumoral dans cette branche portale droite. Et on voyait la même chose dans la suze hépatique droite ici. Donc il y avait un envahissement veineux tumoral. Tuy vậy cái điều đặc biệt của bệnh nhân này là tức là ngoài cái việc chẩn đoán là ung thư gan đa ổ ra thì chúng ta thấy rằng là cái hình ảnh cái tĩnh mạch cửa nhánh phải nó lại ngấm thuốc vào thủy động mạch, đồng thời là có dấu hiệu thải thuốc từ tĩnh mạch và cái tĩnh mạch trên gan phải cũng có tương tự như thế. Và trong trường này đây là một hình ảnh ung thư gan đa ổ và có tổn thương u xâm lấn vào nhánh phải tĩnh mạch cửa và xâm lấn vào cái tĩnh mạch gan phải. Pour terminer sur le CHC, il faut retenir que le diagnostic en imagerie, il faut absolument avoir le wash-in et le wash-out. Que ceci ne peut être fait que quand il s'agit d'un foie de cirrhose, et pas le BHB, c'est faux, hein, ça. Que quand il s'agit d'un foie de cirrhose. Do đó thì để nhớ lại các cái bài trình bày vừa rồi thì chúng ta phải để nhớ rằng là trên nền bệnh nhân xơ gan mà nếu có nốt ngấm thuốc thủy động mạch, thải thuốc sớm thì tĩnh mạch đồng nghĩa với việc là HCC, và nó chỉ áp dụng cho bệnh nhân xơ gan chứ không phải là áp dụng cho bệnh nhân bị gan B. Tout ce qui sera nodule de cinétique atypique sera biopsié. Tất cả những trường hợp mà ngoài cái trường hợp này đều nên CT. Et en général, nous, à Strasbourg, on fait un scanner thoraco-abdominopelvien plus une IRM avec un compte rendu détaillé. Donc il faut préciser, donner le diagnostic si c'est possible, préciser les caractéristiques des nodules, faire le bilan d'extension complet, comme je vous ai montré tout à l'heure, avec des reconstructions vasculaires, préciser les variantes anatomiques si ce patient est éventuellement opéré, et les thromboses évidemment associées, etc. Do đó cái chiến lược chẩn đoán đối với ung thư gan thì đầu tiên là chúng ta sẽ chụp cả các lớp bổng từ. Mục tiêu là thứ nhất là chúng ta sẽ chẩn đoán, phát hiện và đồng thời là đưa ra được cái tính chất động học của thuốc để đưa ra xem là tổn thương u là tổn thương gì, và đưa ra một cái vi lăng toàn bộ từ phổi, bụng, ngực, và chúng ta sẽ tái tạo được các cái mạch máu để xem rằng là thứ nhất là có bất thường giải phóng gì hay không và có xâm lấn mạch máu gì hay không. Thông thường thì là chụp cả các lớp lẫn khổng tử đối với trường hợp bệnh nhân có u gan. Alors je pourrais vous donner, enfin à Tan, aux autres radiologues si vous voulez, ça c'est le compte rendu qui est sur notre site, société d'imagerie digestive. Donc c'est un compte rendu type qui vous permet d'être systématique. Và đây là một cái mẫu mà đọc kết quả của bên chúng tôi đang áp dụng. Thì ở đây chúng ta sẽ có cái mô tả khá là chi tiết các cái vị trí và các cái tính chất ngấm thuốc của các cái nốt u gan. Và đây là một cái mẫu kết quả trả lời ở bên kia như này. Pour la deuxième partie, donc ça va être le cholangiocarcinome, je vais essayer d'accélérer un peu. Les généralités, je vais passer très vite. C'est le deuxième cancer hépatique après le CHC. En Asie, vous êtes particulièrement touché par le cholangiocarcinome. Il y a une prédominance masculine. C'est un adénocarcinome dans la plupart des cas. Et les facteurs de risque, alors je ne les détaille pas, mais chez vous, il y a les parasitoses. Et évidemment, il y a les cirrhoses et les infections virales. Tiếp theo phần thứ hai là chúng tôi sẽ trình bày về cái ung thư biểu mô đường mật. Thì nói nhanh thôi thì đây là một cái tổn thương u mà gặp hạng thứ hai so với ung thư gan, và đặc biệt là gặp ở các bệnh nhân ở châu Á và ở bệnh nhân nam. Thì thường là các cái ung thư biểu mô thì nó chiếm 95%, và các yếu tố nguy cơ thì nó có rất nhiều. Nhưng mà tuy nhiên ở châu Á thì hai cái yếu tố nguy cơ lớn nhất đó là bệnh lý nhiễm trùng và bệnh lý viêm gan. Il faut savoir, bon, il y a deux types de cholangiocarcinome suivant le siège. Soit il s'agit d'un nodule intrahépatique, ça c'est 5 à 10% des cas seulement, et donc c'est un cholangiocarcinome intrahépatique. Soit il s'agit d'une tumeur sur les voies biliaires, donc c'est un cholangiome extrahépatique. Dans 70% des cas,
Ça touchera la convergence, qu'on appelle la tumeur de Kleckskin, et les autres, ce sera des cholangiocarcinomes de la voie biliaire principale. Ça touchera donc les tiers moyens et inférieurs de cette voie biliaire, et c'est que environ 20 à 30% de ces cas de cholangiocarcinome extrahépatique. Nó có hai cái thể, là thể thứ nhất là thể trong gan được biểu hiện bằng một cái nốt nằm ở trong mô gan, thì nó chỉ chiếm 5 đến 10% thôi. Còn phần lớn nó biểu hiện là cái ung thư của biểu mô đường mật nằm ở cái thành đường mật, thì nó có thể biểu hiện của cái thành của cái đường mật ở vị trí vùng rốn gan mà chúng ta hay gọi là u Klatskin, thì nó chiếm 60 đến 70%. Hoặc nó biểu hiện của cái đường mật chính thì nó nằm ở vị trí 1/3 giữa và 1/3 dưới của ống mật chủ, và thường nó sẽ chiếm khoảng 20 đến 30%. Il y a 3 formes morphologiques. Alors souvent, la première forme se retrouve dans les cholangiocarcinomes intrahépatiques, puisque c'est une masse. Donc c'est les formes exophytiques. Les formes péricanalaires, ça c'est surtout les cholangiocarcinomes extrahépatiques. Celle-là est plus rare, hein, l'endocanalaire ou intraductal. Về mặt hình thái thì nó có 3 thể. Thể thứ nhất là chúng ta thấy là nó tạo thành khối tròn ở trong mô gan. Cái này ít thôi, nhưng mà phần lớn thì chúng ta sẽ gặp cái thể là cái thể đang nằm lan theo cái đường mật. Cái thể thứ ba thì nó lại phát triển ở phía trong đường mật, thì cái thể thứ ba thì thường là rất hiếm. Donc pour le bilan d'imagerie, c'est pareil, souvent on commence par une échographie parce qu'il s'agit d'une symptomatologie évocatrice, ou pas d'ailleurs. Donc on va trouver une masse qui sera dans ces cas-là un cholangiocarcinome intrahépatique ou une dilatation des voies biliaires beaucoup plus fréquente, mais là qui ne nous permettra pas un diagnostic et en tout cas qui ne suffit jamais. Đầu tiên thì về chuẩn hình ảnh thì cái phương tiện chúng ta dễ dùng nhất đó là siêu âm. Thì siêu âm hay chúng ta chỉ định khi mà bệnh nhân có làn da hoặc máu, thì chúng ta có thể thấy được là một cái khối ở trong mô gan hoặc là một cái hình ảnh giãn đường mật ở trong gan. Tuy nhiên là cái này không đủ cho chúng ta để đưa ra một cái chẩn đoán xác định. Donc là, c'est quelque chose que vous connaissez tous, hein, l'image en double rail avec la dilatation des voies biliaires ici, sur une échographie, ou un nodule ici intrahépatique. Và chúng ta thấy điều này nó có thể biểu hiện bằng cái hình ảnh giãn đường mật trong gan hoặc là biểu hiện bằng một cái nốt ở trong mô gan. L'IRM, je commence par l'IRM parce que c'est ce qu'il y a de mieux pour l'extension locale et pour le diagnostic. Il faut cependant que la technique soit rigoureuse. J'insiste là-dessus. C'est comme un pancréas, on ne fait pas quelques séquences que sur le foie et c'est tout. Il faut faire un T1, un T2 évidemment, assez fortement pondéré, les T1 injectés classiques comme sur le foie, la diffusion, ça toujours comme sur le foie, et il faut toujours associer des séquences de cholangio-MR. Tiếp theo chúng ta sẽ trình bày về vòng tơ. Vòng tơ là cái phương pháp thăm khám là mang lại giá trị nhất, thì chúng ta sẽ có thể đưa ra chẩn đoán xác định, đồng thời đánh giá được cái xâm lấn tại chỗ của các cái ung thư biểu mô đường mật. Thì cái kỹ thuật chúng ta phải áp dụng một cách quy chuẩn là chúng ta sử dụng chuỗi xung T1 và T2 trên hai hướng là ASEAN và Coronal. Thì khi mà chúng ta tiêm thuốc ở trên chuỗi xung T1 thì chúng ta bắt buộc phải chụp đủ thì, gồm có cái thì là không tiêm thì động mạch sớm, động mạch thì tĩnh mạch và thì muộn. Và đặc biệt là chúng ta sẽ phải hai cái chuỗi xung quan trọng, đó là cái chuỗi xung từ đường mật cholangioema và cái chuỗi xung diffusion. Donc le cholangiocarcinome intrahépatique, il est souvent unifocal et il survient soit sur terrain d'hépatopathie, soit pas. Mais il faut savoir que c'est plus fréquent, c'est une tumeur fréquente sur les foies d'hépatopathie chronique. Alors vous verrez qu'il y a souvent une rétraction capsulaire qui est évocatrice, mais qui se retrouve également dans les cas de métastase, donc c'est pas toujours évident de faire un diagnostic. Le signal, c'est souvent une tumeur en hyposignal T1. Le signal en T2 est variable en fonction du contenu, soit fibreux, alors là ce sera plutôt un hyposignal, ou nécrotique, ou un contenu en mucine qui va être en hypersignal. Après injection, il faut savoir que ce sont souvent des tumeurs hypervasculaires, avec un remplissage, mais qui diffère de l'angiome. C'est pour ça que je vous ai montré tout à l'heure et que j'insiste aussi sur l'angiome. C'est une prise de contraste qui est identique à celle de l'aorte pour l'angiome typique. Bien sûr, il y a aussi des angiomes atypiques, mais il faudra faire attention à ça. Il ne faut pas dire angiome sur quelque chose qui va se remplir et qui pourra être en effet un véritable cholangiocarcinome. Tiếp theo chúng ta nói về cái ung thư biểu mô đường mật nhưng mà thể trong gan thì tạo thành dưới dạng khối. Thì về cơ bản thì chúng ta sẽ thấy rằng thông thường nó hay gặp trên bệnh nhân mà có các bệnh lý gan mãn tính. Tuy nhiên nó có thể gặp trên nền gan lành thì ít hơn. Thì về tín hiệu thì do là tổn thương nó là gồm có tổn thương sơ, và do đó thì cái tín hiệu trên T2 của nó là khá là thay đổi.
nó có thể tạo giảm tín hiệu trên T2 và giảm tín hiệu T1. Đối với cả trên cái chuỗi xung mà có tiếp thuốc thì chúng ta thấy rằng là đây là một cái tổn thương u bằng ngấm thuốc khá là mạnh, và do đó cái chính tính chất đó chúng ta phải chẩn đoán phân biệt với cả u máu. Tuy nhiên u máu thì chúng ta phải dựa vào cái hình ảnh là cái tín hiệu của cái ngấm thuốc nó tương ứng với cả tín hiệu của cái động mạch chủ, và đây là cái tính chất khác nhau so với cả cái ung thư biểu mô đường mật dạng khối ở trong gan. La diffusion, il faut toujours la faire, elle n'est pas discriminante dans le diagnostic, mais elle permet les diagnostics différentiels, notamment pour les métastases. Đối với cả những cái tổn thương u này thì thường nó sẽ có co kéo và những cái nhu mô gan ở xung quanh có kéo bao gan. Cái chuỗi xung diffusion là có thể sử dụng, nhưng mà với cái mục đích là chúng ta có thể chẩn đoán phân biệt với những tổn thương u khác. Ici, je vous montre un foie d'hépatopathie chronique sévère. Vous voyez les contours réalisés, il y a de l'acide, il est complètement hétérogène. Et vous voyez qu'il y a un nodule, ici, en hypersignal T2 modéré, qui se retrouve en hypersignal en diffusion. Il y a une prise de contraste artérielle nette, mais il n'y a pas de washout. Donc, ce patient qui était un patient cirrhotique, on a suspecté bien sûr un CHC atypique. Đây là một cái trường hợp điển hình, chúng ta thấy là tăng nhẹ tín hiệu T2 dưới hạng P8, ngấm thuốc thủy động mạch nhưng lại không có thải thuốc thủy tĩnh mạch, và do đó thông thường thì trên mỗi bệnh nhân sơ gan chúng ta sẽ đưa ngay ra đây là một chẩn đoán của một cái ung thư tế bào gan nguyên phát. Il a été biopsié et en fait c'était un cholangiocarcinome intrahépatique. Do là nó không có thải thuốc thủy tĩnh mạch, bệnh nhân này đã được sinh thiết, nhưng mà sinh thiết thì lại trả lời là ung thư biểu mô đường mật trong gan. Un deuxième exemple, pareil, un foie d'hépatopathie chronique. Là, il s'agissait donc d'un nodule qui présente un hypersignal diffusion assez intense, un hypersignal T2 modéré. Vous noterez ici en T1, bon, il est en hyposignal, il y a une petite rétraction capsulaire, il y a une prise de contraste intense au temps artériel, pas de washout. Bien sûr, sur ce terrain, un CHC a été évoqué en première hypothèse, mais comme c'était atypique, il a été biopsié. Đây là một trường tương tự, chúng ta thấy rằng nó có hình ảnh, nó có một cái nốt ở phía ngay sát bao gan này, tăng tín hiệu trên cái chuỗi xung diffusion hạt trên P8 này, và có hình ảnh ngấm thuốc mạnh thì động mạch, không có thải thuốc, co kéo nhu mô bao gan. Trong trường hợp này thì nó không điển hình lắm, chúng ta sinh thiết thì lại trả lời là bệnh nhân này là ung thư tế bào gan nguyên phát. Do đó chúng ta thấy rằng hai cái nó gần như nhau. Et c'était un cholangiocarcinome intrahépatique. Pour les cholangiocarcinomes extra-hépatiques, l'histologie, il faut savoir qu'elle est souvent négative. Donc on va être assez déterminant en imagerie. Les séquences de cholangio-amer, elles sont très importantes parce qu'elles vont nous permettre, si elles sont en tout cas de bonne qualité, d'évaluer le stade, le type, pardon, et d'établir, suivant la classification de Bismuth et Cornett, pour les tumeurs de Klatskin, si c'est un type 1, 2, 3 ou 4. Alors je ne détaille pas complètement, mais il faut savoir que le type 1, ça n'atteint pas la convergence, le type 2, ça atteint la convergence primaire, le type 3, ça va s'étendre jusqu'à la convergence secondaire à droite, le type 3A, pardon, le type 3B à gauche, et le type 4, c'est une lésion multifocale qui atteint les deux convergences secondaires. Và tiếp theo thì đối với cả cái chuỗi xung đường mật nó rất có giá trị để đánh giá những cái u đường mật ở rốn gan mà chúng ta hay gọi là u Klatskin ấy. Thì theo các bảng phân loại của Bismuth và Cornett thì chúng ta có 4 type, và chúng ta đã thấy cái này thì dùng A hoặc B, chúng tôi sẽ không đi vào chi tiết. Donc on va préciser le siège bien sûr par l'IRM, l'étendue de l'obstacle, le caractère brutal de l'arrêt, la sténose asymétrique. Les caractéristiques de signal, elles sont identiques au cholangiocarcinome intrahépatique, je vais vous montrer après. Et la diffusion, elle sert aussi pour les localisations secondaires. Và trên các chuỗi xung thì chủ yếu là chúng ta sẽ dựa vào cái hình ảnh là cái bờ đường mật nó không đều, sau đó có hình ảnh các cột này, sau đấy thì cái thành của nó thì không đồng nhất này, và trên các chuỗi xung T1, T2 thì nó cũng giống như là cái ung thư biểu mô tế bào đường mật ở trong gan thôi, tức là nó gồm các tế bào sơ và do đó có tính chất nó tương tự. Và trên cái chuỗi xung T1 thì ở 4 kỳ thì chúng ta thấy nó có hình ảnh ngấm thuốc vào cái thì sớm, và có một hình ảnh ngấm thuốc vào thì muộn tồn tại lâu, và cái chuỗi xung diffusion có tác dụng để chúng ta sẽ tìm các tổn thương thứ phát. Là c'est un premier patient.
Vous voyez qu'il y a une sténose, ça c'est les séquences de cholangioamère en coronale. Donc ici la coupe coronale. Vous voyez qu'il y a une sténose sur la voie biliaire principale, à sa partie supérieure, qu'elle n'atteint pas la convergence, a priori. Et surtout, qu'il y a un épaississement. Il y a un épaississement ici qui prend le contraste très nettement au temps artériel, avec une persistance au temps veineux. Ở đây chúng ta có một hình ảnh trên cái xung trục đường mật, chúng ta thấy hình ảnh cái đường mật ở đây nó hẹp, tịt lại cắt cụt đột ngột và nó có cái hình ảnh ngấm thuốc ở cái thủy động mạch và nó vẫn thuốc và tồn tại lâu dài ở cái thủy tĩnh mạch. Và trong trường này là một cái tổn thương của cái u đường mật, nhưng mà tuy nhiên nó chưa đến đi vào cái vùng ruột gan. Il s'agissait donc d'une tumeur de Klatskin, bismuth 1. Ce deuxième patient, vous voyez que là, la dilatation des voies biliaires, elle est beaucoup plus étendue. Enfin non, elle est pareille, elle est des deux côtés, mais la tumeur est beaucoup plus étendue. On la voit assez bien ici, sur cette séquence en T2. Et on voit qu'en diffusion, elle est en hypersignal diffusion. Ici, elle est en hyposignal T1, il y a une prise de contraste intense qui tend à persister, du fait du caractère fibreux. Et on voit que l'épaississement se continue plus sur la droite, sur le canal hépatique droit. Il s'agissait d'un bismuth 3A. Trong trường này chúng ta có bệnh nhân là chúng ta thấy hình ảnh giảm khá nhiều đường mật ở trong gan và nó một cái hình ảnh khối ở vùng rốn gan và có hạn chế khuếch tán. Trên cái chỗ xung trục có tiêm chúng ta thấy nhóm thuốc động mạch và thì động mạch đồng thời nó tồn tại lâu dài và nó phát triển chủ yếu ở phía bên phải. Trong trường này chúng ta chẩn đoán là đây là cái Klatskin là cái type 3A của bismuth. Et ici un type 4, juste pour vous montrer. Donc la lésion, elle n'est pas très étendue, elle n'est que là en hypersignal T2. Elle est en hyposignal T1. On ne la voit pas très très bien. Et en fait, elle atteignait la convergence. Ça se voyait assez bien sur les séquences de cholangio-MR. Vous voyez que les convergences secondaires sont atteintes. Trong trường này là một cái hình ảnh type 4, chúng ta nhìn thấy giãn toàn bộ cái đường mật ở trong và ngoài gan và nó đã lan cả vào đường gan phải và gan trái. Tuy nhiên ở cái vị trí sau tiêm chúng ta nhìn thấy cái tổn thương đối với đường mật nó hoàn toàn không rõ ràng, nó cứ lem nhẹm. Et chez ce même patient, alors là, il est très important de regarder toutes les coupes de l'IRM parce que souvent on se focalise sur le foie. Et vous voyez qu'en dessous, donc ça c'est en dessous du foie, il y a cette espèce de formation qui prenait le contraste et qui surtout, là c'est les 2B de la diffusion, avec le B1000, vous voyez qu'il y a une vraie restriction de la diffusion. Donc c'est une lésion tissulaire mal limitée sous le foie. Et il s'agissait en fait d'une carcinose péritonéale. Tuy nhiên khi mà chúng ta nhìn vào cái lớp cắt ngoài gan, chúng ta nhìn thấy có một cái hình ảnh lem nhem và lại có hạn chế khuếch tán ở trên diffusion. Và trong trường này là chúng ta nhìn thấy đây là một cái tổn thương bắt đầu nó có tổn thương di căn và phúc mạc. C'est important parce que la prise en charge n'est pas du tout la même, donc il faut vraiment bien regarder tout l'examen. Và do đó thì chúng ta không chỉ nhìn vào mỗi gan mà chúng ta chỉ nhìn vào toàn bộ những cái cấu trúc xung quanh nữa. En scanner, on fera toujours un scanner bien sûr. L'IRM est importante pour le bilan loco-régional, mais le scanner permet le bilan d'extension à distance et permettra d'établir les critères de résécabilité. Cái vai trò của các lớp ở trong trường này chúng ta thứ nhất là đánh giá toàn bộ, tức là chúng ta sẽ chụp từ phổi, bụng và tử cung. Và ngoài ra cái vai trò của các lớp là cho phép chúng ta sẽ đánh giá xem là cái vi long phẫu thuật được hay không dựa vào các tiêu chí xâm lấn của u. Donc la technique c'est toujours la même, il y a 4 temps, il y a 3 voire 4 phases, avec un temps artériel, un temps veineux qu'on fera sur tout le thorax, l'abdomen et le pelvis, pour les mêmes raisons pour le CHC. Et on pourra faire pareil du post-traitement avec des reconstructions vasculaires, surtout si le patient est opérable, en précisant les variantes anatomiques, et on pourra faire également des volumétries. Đối với cả các lớp thì cho phép chúng ta sẽ đánh giá thứ nhất là phải tiêm ở đủ các thì của gan và trên các lớp chúng ta có thể đánh giá thứ nhất là chúng ta thể dựng hình mạch máu này, đánh giá được cái tổn thương u nó có thể phẫu thuật được hay không này, xem là có những biến thể giải phóng nào hay không và đồng thời chúng ta có thể đánh giá được cái thể tích của gan, tức là bao gồm gan phải, gan trái, thể tích u và những cái thể tích và diện cắt của u. Les critères de non-résécabilité, c'est d'abord le terrain, mais ça ce sera vu évidemment en multidisciplinaire.
Pour nous, local, vasculaire, quand il y a atteinte d'un tronc, le tronc porte ou l'artère hépatique, de 2 branches, ou artère et veine contralatérale, tout ça vous le retrouvez sur les sites, moi je le ressors à chaque fois, c'est pas toujours évident de s'en rappeler. Il faudra préciser s'il y a une atrophie d'un lobe hépatique avec un engainement porte contralatéral, parce que ça ne permettra pas d'opérer le patient. Et le Bismuth 4, j'ai mis entre parenthèses, parce que ça dépend des équipes chirurgicales, certains vont l'opérer ou non. Et bien sûr, les critères de non-résécabilité, c'est les localisations secondaires à distance. Về cái tiêu chí để nói rằng bệnh nhân không được phẫu thuật được thì chúng ta sẽ dựa thứ nhất vào cái thể trạng của bệnh nhân, tức là cái bệnh nhân có những cái yếu tố trong chỉ định hay không. Cái thứ hai đối với tổn thương u thì chúng ta sẽ xem là nó đã xâm lấn vào tĩnh mạch cửa hoặc xâm lấn vào tĩnh mạch gan hay không, hoặc là xâm lấn vào hai nhánh của mạch máu hay không. Là trong trường mà bệnh nhân mà có Bismuth 4 thì thông thường là trong chỉ định, tuy nhiên thì cái này nó tùy thuộc vào từng trường phái, có những trường phái vẫn mổ Bismuth 4. Nhưng mà tuy nhiên nếu mà nó đã xâm lấn vào cả gan phải và gan trái thì thường là trong chỉ định, và cái cuối cùng là những bệnh nhân mà đã có di căn thì là trong chỉ định. Donc là, j'ai repris les mêmes patients qu'en IRM, à savoir le premier, vous vous souvenez, ici, qui avait cette sténose en IRM, qu'on voyait très bien. C'est pour vous montrer que la résolution au contraste de la tumeur, là vous la voyez très bien, elle prend très bien le contraste en IRM. Bon, on voit aussi en scanner, mais c'est beaucoup moins franc. Hein. Donc là, je vous l'ai ressorti sur le scanner, mais c'est bien moins franc que sur l'IRM. Và tuy nhiên để so sánh giữa các lớp hồng từ thì rõ ràng hồng từ có độ ưu việt hơn hẳn về cái độ tương phản. Về của u thì chúng ta nhìn thấy rằng nó ngấm thuốc rất là mạnh ở đây, và trên này là có hình ảnh hẹp đường mật, trong khi đó đối với các lớp thì cái hình ảnh ngấm thuốc của cái đường mật u ở đây nó không rõ ràng lắm. Le scanner, en revanche, nous permet de faire des belles reconstructions vasculaires, qu'aiment bien nos chirurgiens en général, surtout s'il va être opéré. Là, c'était le cas chez lui. Bon, ça permet de préciser notamment les variantes anatomiques. Je ne vais pas décrire, là il y en avait plusieurs chez ce patient. Il avait d'une part une artère hépatique gauche, bon ça ne sert pas à grand chose pour le chirurgien. Il avait une artère gastrique gauche qui naissait de l'aorte et il avait en plus une artère hépatique droite. Donc à savoir que par convention, l'artère hépatique droite naît de l'artère mésentérique supérieure et l'artère hépatique gauche naît de l'artère gastrique gauche. Et vous pouvez également faire des reconstructions veineuses. Và cái vai trò của các lớp chủ yếu là để đánh giá xem là các cái cấu trúc mạch máu để cho phẫu thuật viên có thể đánh giá. Thì chúng ta sẽ dựng hình được các hình ảnh của thủy động mạch, xem là có biến thể giải phẫu nào không, ví dụ như là động mạch gan xuất phát từ động mạch vào trong tròng trên, hay là động mạch gan trái xuất phát từ động mạch vị. Và ngoài ra thì trên cái thì tĩnh mạch chúng ta có thể dựng hình các cái tĩnh mạch cửa để xem là nó có xâm lấn hay không, hay là nó có biến thể giải phẫu nào của tĩnh mạch cửa hay không. Mục tiêu của cái cắt lớp là để đánh giá các cái mạch máu để cho phẫu thuật viên có thể cắt được gan hay không. Ça, c'est le patient numéro 2 que je vous ai montré tout à l'heure, hein, qui avait une tumeur Bismuth 3A. Donc, on voyait bien, là vous avez, ici l'image IRM et ici le scanner. Vous voyez bien que la tumeur est bien mieux visible en IRM avec cette prise de contraste intense. Ici, on la voit beaucoup moins bien. En revanche, comme tout à l'heure, ça nous permet de faire des belles reconstructions vasculaires puisque ce patient a bénéficié d'une hépatectomie droite puisqu'il n'avait pas d'envahissement à distance suite au scanner. Và bệnh nhân này khi mà chụp cắt lớp thì chúng ta thấy rằng là có cái độ tương phản rất là rõ, tức là trên cắt lớp thì chúng ta không thấy một cái khối u giống như là trên tổng từ chúng ta thấy. Tuy nhiên cái vai trò của cắt lớp trong trường này là chúng ta có thể dựng hình của động mạch và tĩnh mạch, và bệnh nhân này do đó đã được chỉ định là có khả năng phẫu thuật được, và bệnh nhân đã được cắt gan phải vào tháng 2014, và do bệnh nhân này không có tổn thương khác thì là cái chỉ định cắt gan phải trong trường này là khả thi. Ce même patient, suite à l'intervention, donc c'était en février 2015 ici, on voit apparaître un nodule lors d'un contrôle en IRM, donc un nodule en hypersignal diffusion ici, en hypersignal modéré T2, et qui prenait un peu le contraste, au temps tardif, donc on a été assez inquiet. On pensait que c'était une récidive, puisque là j'avais sorti initialement ce cas, on n'avait pas encore la réponse. Et en fait, il a été biopsié ce patient, il n'y avait pas de récidive, et suite à un contrôle ultérieur, la lésion avait disparu. Donc on a pensé que c'était peut-être quelque chose d'infectieux. Tuy nhiên bệnh nhân này sau khi mà mổ thì theo dõi thì chúng ta thấy rằng là xuất hiện một cái tổn thương tăng tín hiệu trên T2 có dấu hiệu khuếch tán trên diffusion và có nôn thuốc. Trong trường hợp này thì rất là dễ dàng bởi vì bệnh nhân đã có
sử các u và một cái nốt trên nhu gan thì thông thường chúng ta nghĩ tới đây là tổn thương thứ phát. Tuy nhiên bệnh nhân này đã được sinh thiết và sinh thiết thì lại chưa có kết quả rõ ràng lắm. Tuy vậy sau đấy lần kiểm tra tiếp theo thì khối u biến mất và do đó người ta hướng tới đây là một cái tổn thương có tính chất của cái nhiễm trùng nhiều hơn thì một cái tổn thương của u. Je vous parlerai pas de la TEP TDM, hein, c'est pas mon domaine, mais en revanche, c'est aussi utilisé dans le bilan d'extension préchirurgicale d'une tumeur qui est a priori résécable pour nous, parce que parfois ça permet de redresser le diagnostic et de voir des localisations ganglionnaires ou à distance qui n'auraient pas été vues. Tiếp theo thì chúng ta nói một chút về cái PET CT. PET CT thật ra thì nó không phải nằm trong cái phạm vi của các bác sĩ chẩn đoán hình ảnh. Tuy nhiên thì cái chỉ định của PET CT thông thường sẽ nằm trong những trường hợp mà bệnh nhân có chỉ định phẫu thuật được, và để chúng ta sẽ tìm xem là có cái tổn thương nào thứ phát của gan hay không, và đấy là cái chỉ định của PET CT đối trong trường hợp bệnh nhân có cái u biểu mô đường mật. Bon, donc je vais vite passer parce que je suis très en retard. Donc il faut, en revanche, c'est un point très important pour vous, radiologues, il faudra toujours bien préciser toutes ces caractéristiques. La topographie, l'envahissement vasculaire, l'envahissement hépatique de condiluité, s'il y a une atrophie lobaire, s'il y a des localisations à distance, et dans ces cas-là, on note quand même des cibles au cas où, enfin, qu'on précisera suivant Bassiste 1.1 de façon automatique. Et si le patient est résécable, il faudra faire une volumétrie, des variantes anatomiques et les préciser. Tout ça dans le compte rendu. Tóm lại thì đối với kết quả của các nhà điện quang sẽ phải trả lời gì? Thứ nhất là chúng ta phải mô tả hình thái của khối u này và phải đưa ra cái phân loại theo Bismuth và Collet này. Chúng ta sẽ đánh giá xem là tổn thương u đã xâm lấn mạch máu hay chưa, các cái tổn thương này đã có xâm lấn vào gan hay chưa, và có gây ra các cái keo của thủy gan quanh u hay không. Và nếu trong trường hợp là có di căn thì có di căn hay chưa, và nếu mà có di căn rồi chúng ta sẽ đánh giá theo cái bảng phân loại của khối u là RECIST 1.1. Đối với những cái tổn thương u mà có thể phẫu thuật được thì chúng ta sẽ phải đo cái thể tích của gan phải, gan trái, đánh giá xem là có những cái thay đổi giải phẫu của động mạch gan hay là của tĩnh mạch gan hay không, và thay đổi giải phẫu của các cái tĩnh mạch cửa và đường mật có hay không. Đấy là các cái kết quả chúng ta trả lời. Le cancer de la vésicule biliaire, très vite, hein. Le terrain c'est plutôt la femme, les facteurs de risque, la lithiase, c'est souvent découverte fortuite sur une pièce de cholécystectomie, rarement devant un ictère, et c'est souvent un adénocarcinome. Le diagnostic différentiel c'est la métastase. Tiếp theo chúng ta nói rất nhanh về cái ung thư của cái túi mật. Cái này thì là chúng ta nói nhanh, chúng ta hơi bị chậm, thì hay gặp những người già và trên cái nền bệnh nhân có những cái sỏi túi mật hoặc là những cái túi mật xứ hoặc là viêm túi mật mãn tính hoặc là có những cái polyp mà có kích thước lớn. La métastase, c'est pas fréquent, la métastase de la vésicule biliaire, mais j'insiste quand même parce que ça arrive dans les mélanomes et dans les carcinomes rénaux. Et souvent, ça peut être confondu. Alors, le contexte est très important. Les classifications, je les passe, hein, ça vous les trouvez partout, je ne les connais pas par cœur, donc je vous ai mis juste pour information. Le bilan d'imagerie, c'est toujours pareil, c'est comme le cholangiocarcinome extra-hépatique, c'est un examen de première intention qui ne suffit pas. Và cái chẩn đoán hình ảnh đối với ung thư túi mật thì mục tiêu là đối với cả siêu âm thì chúng ta sẽ xem là có các dày này túi mật hay không, có polyp, có sỏi hay không, hoặc là có những cái phi đại protein hay không. Nhưng mà đối với cả siêu âm thì nó mang tính chất là phát hiện thôi chứ nó không thể kết luận được. Le scanner, c'est comme pour le cholangiocarcinome, hein, ça permet le bilan d'extension et l'évaluation de la résécabilité. La technique, c'est la même. Il faudra toujours compléter par une acquisition sur le thorax à un temps veineux, et il faut faire du post-traitement avec des reconstructions artérielles et veineuses. Vai trò của các lớp vi tính trong trường hợp ung thư túi mật là chúng ta sẽ đánh giá xem nó có xâm lấn hay không, hoặc là cái tổn thương u này nó có khả năng phẫu thuật hay không. Về mặt kỹ thuật thì chúng ta sẽ sử dụng giống như là các lớp ở trên thôi, và sau đó chúng ta sẽ dựng hình về mạch máu thì động mạch và tĩnh mạch. L'IRM, c'est pareil que pour le cholangiocarcinome, c'est pour le bilan d'extension loco-régional, et ce sera très intéressant pour le diagnostic différentiel, avec notamment la diffusion, hein, pour les métastases. Il faudra aussi que la technique soit rigoureuse de la même façon pour le cholangiocarcinome, avec, en incluant des séquences de cholangio-MR aux séquences habituelles hépatiques. Đặc biệt là đối với ung thư thì tương tự thôi, chúng ta sẽ sử dụng các cái chuỗi xung giống như là cái chuỗi xung mà chúng ta thấy ở trên để đánh giá xem là cái xâm lấn của u ở xung quanh như thế nào. Và đặc biệt là chúng ta có nhấn mạnh hai chuỗi xung, đó là chuỗi xung đường mật và chuỗi xung diffusion để phân biệt được là cái này có phải là tổn thương của di căn hay không. Le TEP TDM, c'est la même chose que tout à l'heure, je passe.
Là, c'est juste un cas rapide, hein, je vous montre. Donc, vous voyez ici ces calculs vésiculaires. Mais dans la vésicule, il y avait aussi ça. Ça prenait le contraste. On a fait éventuellement dans le bilan ces reconstructions vasculaires, en précisant les variantes anatomiques qui existaient. Một trường hợp chúng ta thấy có cái sỏi túi mật ở đáy này, kèm theo một cái tổn thương khối ở trong lòng túi mật và bằng thuốc sau tiêm. Khi mà chụp cái lớp chúng ta dựng hình thì có một cái thay đổi giải phẫu là chúng ta thấy động mạch gan phải xuất phát từ động mạch gan trên, động mạch gan trái thì xuất phát từ động mạch gan tá. Ici, plus intéressant, c'était pareil, hein, une masse que vous voyez ici qui prenait le contraste. Je passe assez vite, l'IRM n'était pas de grande qualité. Et je prends ce cas avec une masse hépatique qui était en continuité avec la vésicule biliaire. Vous voyez très mal limitée la masse hépatique. Ce patient était éventuellement proposé à la chirurgie, mais comme vous regardez bien, juste en dessous du foie, il y avait ce petit nodule. Ở trong trường này nên một trường hợp khác là bệnh nhân có một cái tổn thương sỏi túi mật này, sau đấy là một cái tổn thương thâm nhiễm giảm tỉ trọng ở xung quanh nhu mô gan ở chỗ vị trí túi mật. Và khi mà nhìn rõ một chút xuống phía dưới ở gan chúng ta thấy là tự nhiên có cái nốt ở phúc mạc ở đây. Trong trường này là một cái tổn thương túi mật và là di căn gan và di căn phúc mạc. C'était un nodule de carcinose péritonéale, sous-vésiculaire, et il y avait une mini-mastite. Donc quand vous avez une mini-mastite, il faut toujours rechercher ces nodules qui sont fréquents dans les cancers de la vésicule avancée. Hein. Và do đó chúng ta nhấn mạnh là trường hợp bệnh nhân này có một cái tràn dịch mà ở bụng là số lượng rất ít thôi, nhưng do đó chúng ta thấy là một cái tổn thương của túi mật mà kèm theo dịch của bụng, có nghĩa là chúng ta phải nghi ngờ xem là tổn thương này đã di căn phúc mạc rồi. Je vais passer. Alors là, c'est un cas, vous voyez que c'est une masse ici. C'était un cas intéressant, une masse qui prenait bien le contraste dans la vésicule biliaire. Mais, toujours regardez le contexte, vous voyez aussi que ce patient, il avait un nodule musculaire dans le cou, une lésion qui prenait le contraste dans le cervelet et une grosse lésion mésentérique. Donc, toujours regarder le contexte, bien sûr, parce qu'il s'agissait d'un mélanome. Et si on regarde les scanners précédents, on voyait que cette lésion n'existait pas. Donc, il s'agissait d'une métastase vésiculaire. Đây là một cái tổn thương mà chúng ta thấy túi mật nó có hình ảnh một cái khối ở bên trong lòng túi mật và lại ngấm thuốc khá là giống như là một ung thư túi mật. Tuy nhiên bệnh nhân này khi mà chụp toàn thân thì chúng ta thấy một cái nốt ở phía trong tổ chức dưới da phía sau gáy, một cái nốt ở tiểu não bên trái và ngoài ra một cái nốt ở phúc mạc rất lớn ở dưới bên tay trái này. Và bệnh nhân này luôn là chẩn đoán này là một cái di căn của một cái melanom và di căn vào túi mật. Mà trước đấy là không có. Bon, ça c'est pareil. Je vais juste... les métastases, vous connaissez, je ne vais pas détailler parce que j'ai plus le temps. Donc ça c'est juste pour vous montrer le cas de métastase d'un adénocarcinome colique parce que vous y êtes souvent confronté au centre. Donc vous voyez que la diffusion est très informative, hein, de lésions qui sont fortement hyper intenses avec une restriction majeure sur la cartographie ADC. Et vous voyez aussi cette rétraction capsulaire en regard de la lésion qu'on retrouve aussi dans les cholangiocarcinomes intrahépatique. Mais ici, il s'agissait de localisation secondaire. Và đặc biệt là nhấn mạnh trong trường hợp di căn gan ấy, đây là một trường hợp ví dụ chúng ta thấy rằng là cái vai trò của trụ xung diffusion là một cái di căn của cái ung thư đại tràng hậu gan, ung thư đại tràng phải thì chúng ta thấy một cái tổn thương rất là lớn có hoạt chứng khuếch tán và nó có cái co kéo của nhu mô bao gan, do đó hình ảnh của nó lại tương tự như là cái ung thư của biểu mô đường mật. Tuy nhiên thì cái tổng hợp ngấm thuốc của nó lại khác bởi vì nó lại ngấm thuốc vào vị trí viền. Là, c'était une tumeur carcinoïde du grêle opérée en 1997. Et donc, à distance, il y a eu l'apparition de multiples nodules. Vous voyez, pareil, très en hypersignal en diffusion, avec une prise de contraste delta artériel. Hein. Il s'agissait de localisation secondaire. Hein. Đây là một trường hợp thứ hai là bệnh nhân mà có cái u carcinoid ở ruột non đã mổ rồi và sau đó xuất hiện hai cái tổn thương của u gan nó có hạn chế khuếch tán. Trên chỗ xung tiêm thuốc chúng ta thấy có ngấm thuốc thủy động mạch và ngấm thuốc vào thủy tĩnh mạch. Và trường hợp này là một cái tổn thương thứ phát trong nhu mô gan của một cái u carcinoid. Pour finir, je montre juste ce cas auquel on a été confronté dans le service. Il s'agissait d'un patient de 43 ans qui était greffé en 2012. Et là, il venait pour altération de l'état général avec au bilan biologique une CRP qui augmentait et en échographie plein de nodules intrahépatiques hétérogènes, hypovasculaires, puisqu'on lui a fait une écho de contraste,
l'écho de contraste, on voyait qu'il n'y avait pas du tout de rehaussement. Đây là một cái trường hợp bệnh nhân đã được 43 tuổi ghép phổi hai bên trên một cái bệnh nhân bị mucoviscidose và bệnh nhân vào với một cái tăng CRP gầy và có suy giảm các chức năng gan. Thì trên khi siêu âm chúng ta thấy một cái rất nhiều những cái tổn thương khối ở trong nhu mô gan và trên cái siêu âm phản âm thì những cái khối này nó không ngấm cái thuốc phản âm. En fait, ce patient, donc dans les suites directes de l'échographie, mon collègue a voulu le drainer, puisqu'il pensait tous que c'était un abcès. Donc en essayant de drainer, il est tombé sur quelque chose de dur, donc il a biopsié. Đầu tiên thì là trên cái hình ảnh này thì là nghĩ là bệnh nhân ghép phổi và do đó nghĩ là đây là một cái tổn thương dạng áp xe, bởi vì nó hoàn toàn bên trong này nó không có một tí vạch nào cả. Và do đó đầu tiên là người ta định dẫn liều độ áp xe, nhưng khi chọc vào thì lại là một cái khối tướng, do đó thì sau đó người ta đã sinh thiết luôn. Biopsie négative. Tuy nhiên kết quả sinh thiết âm tính. Donc, IRM a été faite après. L'IRM, la lésion biopsie était celle-ci. Vous voyez qu'il y avait d'autres lésions qui étaient toutes en hypersignal diffusion, qui ne prenaient pas le contraste. Cette lésion, elle a été biopsiée au centre. Donc, ce qui explique pourquoi la biopsie était négative, parce qu'elle est fortement nécrotique en fait. Và trên vùng từ chúng ta thấy rất nhiều những cái nốt tổn thương và có hạn chế khuếch tán này và không ngấm thuốc ở vùng trung tâm, nhưng mà nó lại có ngấm thuốc ở ngoại vi và nó có hạn chế khuếch tán ở ngoại vi này. Do đó khi người ta sinh thiết là người ta sinh thiết ở vùng trung tâm này, vì vùng trung tâm này nó hoại tử, do đó là kết quả sinh thiết là âm tính là vì thế. D'où l'intérêt de faire l'IRM parfois avant la biopsie. Do đó thì đôi khi những trường hợp như này để thấy rằng là nên chụp vùng từ trước khi sinh thiết thì vẫn hơn. Donc en voyant ça, mon collègue l'a rebiopsié. Je ne sais plus s'il avait biopsié sur la périphérie ou s'il en a pris un autre. Mais finalement, la réponse c'était lymphome. Và sau đấy phải sinh thiết lại, khi kết quả sinh thiết lại thì trả lời là lymphome. Et je vous remercie, c'est la fin de... Bài trình bày của bác sĩ Valina đến đây là hết.